Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ lại món bánh xèo mình đổ bằng bột mì đa dụng. Gần Tết mùng 5 tháng 5 rồi mình cũng hưởng ứng phong trào để ăn bánh xèo. Thường ở dưới quê của mình là ngày mùng 5 tháng 5 người ta hay có ăn bánh xèo lắm. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Mình sẽ cân 200g bột mì đa dụng. Bột mì đa dụng thì mình mua loại bột mì đa dụng này. Và mình pha thêm là 50g bột bắp. Mình pha thêm là nửa muỗng bột nghệ. Bột nghệ mình mua loại bột nghệ này nè. Bột nghệ này thì mình mua ở trong tiệm thuốc tây á. Mình pha thêm 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường. Mình thêm 1 muỗng nước mắm. Các bạn nói sao làm bánh xèo mà để nước mắm? Thật ra mình để nước mắm gì nè, mình chiên lên á, cái bánh xèo nó thơm lắm luôn. Còn nếu như cô bác anh chị không thích thì mình bỏ qua. Tại ở nhà thích chiên bánh xèo để thêm tí xíu vậy á. Mỗi người mỗi ý mà. Trộn tất cả cái hỗn hợp này lại. Mình pha vô trong bột này là 500ml nước lạnh, cho nước vô từ từ. Rồi mình trộn lên cho bột này nó tan ra. Mình làm bột này mình không có cần phải để nước có ga luôn á. Mình hồi đó giờ ăn bánh xèo là pha bột này không à. Không có làm bột gạo. Ở nhà mẹ mình thì làm bột gạo, nhưng mà mình thích làm bột mì. Mình trộn đều bột lại rồi thì mình sẽ cho 200ml nước cốt dừa vô. Mình ăn nước cốt dừa lon. Mình để lên cây cân nè, mình cân luôn nè. Trộn cho nó đều lại hết. Rồi mình để bột nghỉ khoảng chừng nửa tiếng nha, 20 phút cũng được. Mình trộn trước vậy nè, rồi mình đi làm nhân tí xíu nữa thì bột nó nở rồi. Mình cho hành lá vô luôn. Mình cho thêm một tí xíu dầu ăn. Nhân bánh thì mình có 300g thịt ba rọi, 300g tép. Tép này mình mua cái loại tép đỏ. Mua cái loại tép người ta ăn sashimi á. Loại tép này cái thịt nó mềm chứ nó không có dai. Những cái vỏ nó rất là giòn. Với lại con tép nó nhỏ nhỏ vừa vừa vậy đó. Mình chiên bánh xèo nhìn thấy nó ngon. Mình lặt đầu lặt đuôi hết rồi. Cùng với 100g đậu xanh. Đậu xanh này mình cũng đã nấu chín rồi, nấu sẵn. Một củ sắn tức là củ đậu á. Và nửa cái giá. Cô bác anh chị làm bánh nhiều thì mình chuẩn bị cái phần nguyên liệu nhiều. Ở nhà mình ít người cho nên là mình chỉ chiên vài cái thôi. Nhưng bánh này thì rất là nhiều loại nhân luôn. Ở nhà thích ăn nhân gì thì mình làm nhân đó. Rồi mình đi xào nhân. Ở đây mình có dầu tỏi. Mình lấy dầu tỏi để mình xào nhân luôn. Mình khỏi cần phải bằm tỏi vô. Cho khoảng chừng hơn 1 muỗng ăn cơm dầu. Làm tỏi sấy cái mình lấy cái phần dầu này mình để mình xào đồ. Khỏi cần phải bằm tỏi thêm. Dầu nóng mình sẽ đi xào tép trước. Tép này thì mình sẽ cho tí xíu siêu muối vô thôi. Tí nữa xào thịt thì mình hãy nêm gia vị vô. Mình xào cho nó vừa chín tới vậy thì mình lấy ra. Mình để cái chảo này luôn. Mình cho thêm 1 muỗng dầu vô nữa. Dầu nóng là mình sẽ cho thịt ba rọi vô. Thịt ba rọi thì mình cắt ra cọng nhỏ nhỏ vậy. Cắt nhỏ nhỏ như đầu đũa vậy nè. Làm ít bánh cho nên cũng làm ít nhân nha. Thịt săn lại rồi thì mình sẽ cho 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, tí xíu bột ngọt, tí xíu xì muối, chút xíu nước mắm cho nó dậy cái mùi thơm lên. Một chút thôi. Mình xào cho chín cái thịt này lại. Thịt nó chín lại rồi, cạn cái phần nước sốt ở trong này rồi thì mình sẽ cho tép vô. Mình lấy cái tép, còn cái phần nước sốt này tí xíu nữa mình trộn chung với giá với lại củ sắn á. Mình trộn cho nó đều lại. Sau cùng thì mình sẽ cho tiêu xay vô.
Giờ thì tắt bếp. Nhưng của mình đã chín rồi nè, mình lấy cái nhân này ra. Còn cái nước dầu chị để lại trong cái chảo nha. Phần nước gia vị này mình sẽ cho ngược lại trong cái chảo. Thì mình sẽ cho giá với lại củ sắn vô. Cho tí xíu hạt nêm. Mình trộn lại cho nó đều, cho nó thấm cái phần gia vị nè. Mình không có xào chín, mình chỉ trộn cho nó thấm cái gia vị này thôi. Bột bây giờ nó đã nở lên gì nè, nhưng mình cũng đã làm xong hết rồi. Giờ thì mình sẽ đi chiên bánh nha. Mình chiên bánh bằng chảo chống dính. Cho chảo lên bếp cho nó nóng rồi thì mình sẽ thoa tí xíu dầu ăn vô. Mỗi một cái bánh thì mình sẽ chiên một giá bột. Cái bánh nó mỏng rắn luôn. Sẽ cho một muỗng đậu lên. Cho giá với lại củ sắn lên. Sau cùng thì mình sẽ cho nhân tép thịt. Nhân tép thịt đó, mình để lên trên vậy nè. Khi mà mình dỡ cái bánh ra thì mình nhìn thấy cái nhân, nhìn thấy nó hấp dẫn. Còn mình trộn mình hay là mình để ở phía dưới, mình dỡ cái bánh ra mình thấy giá không á, thì nhìn thấy nó không có hấp dẫn. Mình đậy nắp lại. Mình chiên khoảng chừng 2 phút đó, thì mình sẽ dỡ nắp ra. Mình thoa lớp dầu lên trên cái viền bánh vậy nè. Mình chiên vậy á, cái bánh của mình nó giòn lắm. Có bạn nói chiên bằng bột mì đa dụng cái bánh nó cứng. Mình làm cái bánh này không bao giờ cứng luôn á. Hồi trước mình lại nhà nhỏ em á, cái mình làm bánh này để cho nó đãi khách á. Mình làm cái bánh này từ 2 giờ mà tới 7 giờ bạn nó mới tới. Vậy mà cái bánh nó vẫn giòn luôn á. Cái chị bạn đó ăn xong cái bánh rồi á, cái chị nói là ăn cái bánh này á ở đây rồi là không muốn ăn cái bánh ở chỗ khác. Cái thành bánh bây giờ nó đã vàng đều hết rồi nè. Mình sẽ lấy bánh ra. Mình lật từ bên này mình úp qua. Cái bánh ngon cực kỳ chưa? Nó giòn rụm luôn á coi nè. Tiếp tục thì mình sẽ đi đổ hết cái phần bánh còn lại luôn nha. Mình cũng tha một miếng dầu lên trên chảo như vậy. Mỗi một cái bánh thì mình sẽ chiên một giá bột. Dỡ nắp ra. Này đây là cái bánh thứ hai mình cũng đã chiên xong. Nó vàng hết vòng vòng như vậy rồi nè. Giờ thì mình sẽ lấy ra. Giòn rụm luôn. Mình để bánh vô trong dĩa, cô bác anh chị để như vậy nè, cái dành bánh nó giòn hoài luôn. Nó không có bị đè xuống dưới á. Thì cái dành bánh nó giòn. Cái bánh ngon cực kỳ chưa? Mình sẽ đi nấu nước mắm. Nước mắm thì mình cho 2 giá đường, 2 giá nước mắm, 4 giá nước lọc. Mình cho thêm 1 giá giấm. Sôi lên khoảng chừng 5 phút hơn thì mình tắt bếp. Mình để cho nó nguội. Nước mắm đường nó nguội thì mình sẽ cho ớt với lại tỏi bằm vô. Đây là phần bánh xèo của mình đã làm xong. Bột này thì mình đổ được 10 cái bánh luôn. Coi nè, nó giòn rụm luôn á, rất là ngon luôn. Quá chừng giòn. Ở đây mình có một rổ rau nè. Rau này ở nhà mình trồng nè. Rau thơm, rau diếp cá. Mình ăn cùng với xà lách. Có bắp cải, dưa leo. Làm xong rồi dọn dẹp, bây giờ vô ăn. Mà nó vẫn giòn nữa nha. Giòn rụp rụp luôn.
Để nãy giờ hơn 2 tiếng rồi. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác, anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.